Hòa Sa Pháp ở Đông Dương và Vân Nam, được thành lập vào năm 1901 để xây dựng và vận hành tuyến đường sắt từ Hải Phòng, Hà Nội, Lào Cai đến Côn Minh thuộc Vân Nam, Trung Quốc. Tòa nhà hiện là trụ sở Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, nay ở số 82 Trần Hưng Đạo. Ga Hàng Cỏ, xây dựng từ năm 1899 đến 1902, theo phong cách tân cổ điển. Trên khu đất từng là nơi tập kết rơm cỏ để nuôi ngựa và trâu bò. Toàn quyền Đông Dương Côn Bù đến Hà Nội vào ngày 3 tháng 11 năm 1902, nhân dịp khánh thành Đại học Đông Dương và chính thức chuyển thủ phủ Liên bang Đông Dương từ Huế ra Hà Nội. Phòng bán vé, khoảng năm 1928. Toa hạng nhất, hạng 2 và hạng 3, khoảng năm 1928. Toa hạng tư, khoảng năm 1940. Toa ăn, những năm 1920. Khối trung tâm của nhà ga đã bị bom Mỹ phá hủy vào năm 1972. Được xây dựng lại vào năm 1976 theo kiểu Xô Viết, khá thô và thiếu tinh tế so với phần còn lại. Toa giường nằm khoảng năm 1930. Toa ăn, những năm 1920. Toa hạng nhất, những năm 1920. Toa hạng tư, những năm 1920. Ga Hải Phòng, hoàn thành năm 1902. Cầu Tam Bạc, còn gọi là cầu quay, hoàn thành năm 1902. Một nhịp cầu có thể xoay ngang 90 độ để mở luồng cho tàu thuyền qua lại. Từng bị hư hỏng và được sửa chữa trong chiến tranh, nên hiện nay cầu đã không còn quay được nữa. Ga Hải Dương, hoàn thành vào khoảng năm 1902, từng bị bom Mỹ phá hủy và được xây dựng lại. Ga Gia Lâm, hoàn thành năm 1902. Và xưởng sửa chữa đầu máy, hoàn thành năm 1905, tiền thân của nhà máy xe lửa Gia Lâm sau này. Điểm giao cắt giữa đường sắt và đại lộ Biếu Dì Nhì Ề, nay là đường Điện Biên Phủ, Hà Nội. Ga Yên Viên bị ngập lụt vào tháng 8 năm 1904. Ga Việt Trì. Cầu đường sắt qua sông Lô, những năm 1920. Cầu đường sắt qua sông Nậm Thi, nối Lào Cai và Hà Khẩu, xây dựng từ năm 1907 đến năm 1908, dài 120 mét. Năm 1940, cầu bị phá hủy, theo yêu cầu của Trung Hoa Dân Quốc,
nhằm ngăn quân Nhật từ phía Nam. Quan chức Nhật và Pháp tại ga Lào Cai vào ngày 1 tháng 9 năm 1940. Cầu và đường sắt Côn Minh đến Hà Khẩu được khôi phục vào năm 1957. Nhưng lại bị phá hủy một lần nữa trong chiến tranh biên giới Việt Trung vào năm 1979. Tuyến đường sắt đi Vân Nam hoàn thành vào năm 1910 với tổng chiều dài 855 km. Huy động hơn 60.000 công nhân bản địa, 1.200 kỹ sư và kỹ thuật viên, phần lớn là người Ý, đã có kinh nghiệm thi công ở dãy An Cơ. Khoảng 12.000 công nhân và 80 người châu Âu đã chết trong quá trình thi công. Toàn tuyến có 66 nhà ga, khoảng 173 cây cầu lớn và 158 đường hầm xuyên núi. Cầu vượt hẻm núi giữa hai đường hầm ở km 83, kết cấu thép thanh mảnh như một tấm gen. Trận không kích của quân Nhật năm 1940 làm sạt lở đá khi tàu đang tiến vào hầm, khiến 85 người chết và 120 người bị thương. Cầu qua hẻm sông Nậm Thi ở km 111, dài 67 m. Kết cấu dầm nghiêng, giải pháp mang tính đột phá của kỹ sư Paul Bodin. Cầu kết nối hai đường hầm xuyên núi. Hiện là di tích cấp quốc gia của Trung Quốc. Tháng 2 năm 1946, người Pháp từ bỏ quyền quản lý đoạn đường trên lãnh thổ Trung Quốc. Khi chính quyền Cộng sản kiểm soát Vân Nam, đoạn đường bị bỏ hoang từ năm 1949 cho đến năm 1957 mới được khôi phục. Sau đó, bị gián đoạn từ năm 1979 đến năm 1992, khi Việt Nam và Trung Quốc bình thường hóa quan hệ. Ga Bi Xe Chài, nơi trung chuyển hàng và đặt văn phòng điều hành tuyến đường sắt. Ga nằm ở km 152, cách trung tâm hạt Mông Tự khoảng hơn 10 km. Hiện nay, tàu không thể chạy xuyên suốt qua biên giới vì chênh lệch khổ đường. Trung Quốc khổ 1,4 m và Việt Nam khổ 1 m.